Xin chào các bạn, mình là Trang Wing 19888 đây. Hôm nay mình sẽ review phim hài. Các bạn hãy cùng xem với mình nhé. Với ba chàng siêu ngốc này nhé. Một cái bọc được đưa đến cô nhi viện, thầy sơ vừa tò mò mở ra đã bị đấm lộn nhào. Thì ra đó lại là ba đứa trẻ, thấy dễ thương nên ai cũng muốn tranh giành. Họ thầm nghĩ lớn lên chúng sẽ là những thiên thần. Nhưng 10 năm sau thì các nữ tu sĩ hối hận thật rồi, vì ba đứa nhóc đã ngu ngơ lại còn nghịch ngợm, nên ngày nào các cô cũng bị hành cho tay tua. Bất ngờ có một cặp vợ chồng giàu có muốn đến tìm một đứa trẻ mang về nuôi. Để sớm tống khứ đi ba quả bom báo quá báo này, nữ tu sĩ bèn dùng mưu sâu kế hiểm, đó là giấu đi đám trẻ còn lại, chỉ cho họ chọn một trong ba người. Hai vợ chồng đang phân vân thì cậu bé Teddy từ đâu mò ra xin sữa, nhưng vì nấm rơm biểu hiện tốt hơn nên đã được chọn. Trên đường về họ hỏi nấm rơm muốn gì, cậu vui vẻ muốn bà nhận nuôi nốt hai người anh em còn lại. Thấy ba người tình cảm khăng khít, bà mẹ rất cảm động nên họ đã cho nấm rơm về đoàn tụ với hai anh em và nhận nuôi Teddy thay vào đó. Anh giờ đã thành những thanh niên to xác, độ phá hoại cũng đạt đến cảnh giới thượng thừa. Thầy sơ bảo ba người sửa chiếc chuông trên mái, thế mà nấm rơm lại bị chiếc búa của các săn phang trúng đầu. Đầu sắt ở dưới cũng muốn lên phụ giúp, nhưng độ rung của chiếc cưa làm anh mất thăng bằng. Anh nghĩ ra một cách, đó là buộc nó lại, làm chiếc thang bị cắt làm đôi mà không biết gì. Nấm rơm dùng đầu sắt để kiểm tra, ai ngờ chiếc cưa bị hỏng. Thấy mãi mà ba anh chưa xong việc nên thầy sơ chạy ra kiểm tra, nhưng hai chàng ở trên đánh nhau làm chiếc búa bay ra ngoài, tí nữa thì trúng đầu thầy sơ. Đang định leo lên cho ba thằng một trận, thì ở trên tóc săn rút nhầm chốt, làm chiếc chuông lăn xuống rơi trúng đầu. Ba chàng thấy thế thì vội vàng xuống cứu, nào ngờ chiếc thang làm hai ngã lộn nhào. Đầu sắt trên này cũng sắp không trụ được, đang định kéo thầy sơ ra thì anh béo rơi xuống đè trúng người. Ba chàng vội lấy nước cứu sơ tỉnh dậy, nhưng chiếc búa bên trong lại làm tôi phải hẳn. Thôi ba thằng mày để tao chết đi cho tao đỡ khổ. Ba chàng đi về thì lại gạt vào cái thang, khiến linh mục ngã bổ ngửa vào người các sơ phía dưới. Nhưng lúc họ nhìn thấy lại nghĩ linh mục là biến thái, thế là họ đồng loạt xông lên đánh cho linh mục không thấy đường về. Đúng lúc này giám mục cũng chạy tới, phải hét lớn lên ba anh mới chịu dừng. Ba cái thằng mất dậy, đến linh mục mà chúng mày cũng không tha. Đã thế này tao sẽ trừng phạt cả tu viện, trong vòng 1 tháng phải có 830.000 đô, nếu không tu viện sẽ phải đóng cửa, vì không có đủ kinh phí duy trì. Nhưng ở đây ngoài các sơ ra thì toàn là đám trẻ, chỉ có ba anh là có khả năng trả món nợ này. Không nghĩ nhiều, ba chàng liền ra quyết định sẽ lên ngay thành phố để kiếm tiền. Trước khi xuất phát, ba chàng vui vẻ chào tạm biệt mọi người, còn chuẩn bị chiếc quả xe đạp ba đầu cực chiến. Dự tính của ba người là móc vào xe ô tô đi nhờ cho lẹ, nhưng đầu sắt lỡ buộc nhầm mất vào đuôi xe, làm ba chàng bị kéo lê lết ngoài đường. Thôi tạm biệt ba con nhé, chúng mày không cần về thăm các sơ đâu. Chẳng bao lâu thì ba chàng đã lên đến thành phố, vì không quen ai nên đành đánh trống tìm việc ngoài đường. Điều này làm một cặp tình nhân trên lầu chú ý, thì ra người đàn ông này tên là Mắc, đang hú hí với cô nàng 10 năm roi. Chúng ý định tìm thuê sát thủ giết chồng cô để cũng luôn khối gia tài kích xù. Ngay lập tức cô tiếp cận ba chàng, Mắc giả làm người chồng đáng thương đang bị ung thư giai đoạn cuối. Vì thế mà muốn thuê ba người giết mình, với điều kiện phải thực hiện trong lúc hắn đang ngủ. Đương nhiên lúc đầu ba chàng không đồng ý, cô nàng nói sẽ trả 830.000 đô, đúng thứ mình cần nên cả ba đã nhận lời. Nhưng họ lại muốn hành động luôn cho nóng, đầu sắt dùng ngực đẩy Mắc ra giữa đường, hắn bị húc bắn đi quấn vào xe dọn rác. Chưa kịp đứng lên thì đã bị mũi tên đâm trúng đùi. Đang vui vì sắp lấy được tiền thì cô nàng bất ngờ quay xe, với lý do không thực hiện đúng cam kết. Nhưng không ngờ được ba anh theo về tận nhà, để đòi lại số tiền mình được hưởng. Đúng lúc này quản gia tới báo tin Mắc phải nhập viện, thế là cô lấy cớ chồng cô chưa chết để đá cổ ba anh ra ngoài đường. Để đòi được tiền, ba chàng tiếp tục đến bệnh viện giết Mắc. Nhưng vừa đến nơi thì hết giờ thăm nom, nấm rơm nghĩ ra cách giả làm bác sĩ. Cứ thế họ lẻn vào phòng cướp trang phục của y tá, lúc bước ra đã thuận lợi vào bên trong. Đầu sắt được cử ra hỏi phòng bệnh của Mắc, may mà gặp được tay thích gu mặn nên đã biết được số phòng. Nhưng bất ngờ bị y tá phát hiện là giả mạo, quay đầu chạy trốn thì lại vào nhầm phòng trẻ sơ sinh. Đúng lúc hộ lý ở đây cần người giúp đỡ, thế là cả ba phải đi thay bỉm cho đám trẻ trong này. Cứ tưởng mọi chuyện là đơn giản, ai ngờ bọn nhóc có sức mạnh hơn người. Cả ba còn dùng chúng làm súng bắn nước, tấn công nhau làm nát cả phòng sơ sinh. Thấy hộ lý đến, ba anh vội quay đầu bỏ chạy, một lúc sau cũng tìm được phòng của Mắc đang nằm. Nấm rơm còn dùng một bệnh nhân để chèn cánh cửa, nhưng lúc ra tay thì lại bị chiếc tivi kích thích trí tò mò. Mắc tỉnh dậy nhìn thấy họ thì sợ hãi rụt đầu vào bên trong, nấm rơm bèn ném quả pháo vào trong đó. Thấy Mắc chưa chết, nấm rơm định bịt miệng thủ tiêu, may cho hắn ta là bảo vệ kịp đạp cửa xông vào.
Tóc xoăn nhanh trí đóng giả làm người bệnh, nhưng mắc đưa mắt chỉ điểm nên đã bị bà chị kia phát hiện. Ba chàng lại cuống cuồng chạy trốn, một tay bảo vệ đuổi theo đã bị dính bẫy đâm trúng. Thấy anh ta ngất, Nấm Rơm dùng máy trợ tim sơ cứu, kết quả là lông ngực anh ta cháy hết mù. Một lúc sau cả ba chạy lên tầng thượng, trong lúc đánh nhau thì nhìn thấy vòi cứu hỏa, cứ thế họ dùng nó để nhảy xuống dưới, tình cờ va phải một người đàn ông. Thì ra đó là anh bạn Teddy thời bé ở tu viện, thấy ba người không tin anh lấy ra bức ảnh chụp ngày xưa. Teddy ngỏ ý muốn giúp đỡ vì tình bạn cũ, Nấm Rơm vì sĩ diện nên đã không nhận lời. Anh rút ra số tiền của giám mục đưa trước đó, rồi nghĩ ra chiêu kiếm tiền bá đạo vô cùng. Đó là trồng cá tại một vùng đất trống, với hy vọng chúng sẽ nhân lên gấp nhiều lần. Nào ngờ lại trồng nhầm vào một sân gôn, thế là cảnh sát đến lùa cho các chàng chạy tụt cả quần. Ba chàng chạy đến một con đường cụt, thấy một cánh cửa nhưng không có cách nào vào. Cuối cùng họ dùng đầu sắt để phá cửa vào một căn phòng tối. Vì không kiếm được tiền nên ba anh chàng bắt đầu xảy ra xung đột, quay ra đánh nhau như những đứa trẻ to đầu. Nhưng lần này đã xảy ra chuyện lớn, Nấm Rơm trách đầu sắt và tóc xoăn là ngốc nghếch, làm họ tổn thương lầm lũi bước ra ngoài. Nấm Rơm ở lại cũng buồn không kém. Đột nhiên đèn trong căn phòng bật sáng, mọi người đứng dậy vỗ tay ăn mừng. Thì ra đây là một buổi tuyển chọn diễn viên chuyên nghiệp, họ nghĩ ba chàng diễn xuất rất tuyệt vời, thế là Nấm Rơm được vào đoàn phim làm nghệ sĩ. Tóc xoăn và đầu sắt lúc này đang đứng bán kem, nhưng hai chàng không biết mắc và tình nhân đang theo dõi. Thì ra cô nàng chính là vợ của Teddy, qua lời kể của chồng nên cô biết được họ chính là bạn cũ, vì sợ lộ nên cô cùng mắc muốn ra tay bịt đầu mối. Thấy hai chàng đi về hướng sở thú, cô nàng gắng sức giúp mắc trèo vào bên trong, nhưng lỡ ngớ thế nào chui nhầm vào chuồng sư tử. Thấy miếng mồi ngon nó trồm lên toan ăn thịt, nhưng chỉ tiếc là sợi dây xích quá ngắn. Biết mình không sao, mắc tỏ ra tinh tướng, tạt liên tiếp vào mặt sư tử làm nó cay cú vô cùng. Lúc này đầu sắt bơi xuống cướp đồ ăn của gấu nước, thế là hai chàng có một bữa đánh chén ngon lành. Từ xa một chú cá voi dễ thương xuất hiện, tóc xoăn cho nó ăn nhưng lại ném vào mũi làm nó nghẹt thở. Hai chàng vội vã nhảy xuống cứu, cú thúc quá mạnh làm bắn hạt đậu vào đúng hai trái cả của sư tử. Vì thế mà sư tử nổi điên rứt dây xích cắn cho mắc một trận tan tành. Để tìm được Nấm Rơm, hai người phát tờ rơi trên đường, nhưng đầu sắt lại đóng đinh nhầm vào một người gần đó. Nghĩ đây không phải là cách tốt, hai chàng lại tiếp tục lang thang đi tìm. Vô tình nhìn thấy được Nấm Rơm trên TV, thì ra giờ anh đã là diễn viên nổi tiếng, lại còn được diễn chung với các cô nàng có cặp phổi tử vi. Cứ thế hai chàng vui vẻ đứng xem bạn mình diễn hài, ngay cả dưới trời mưa cũng ngồi cười khoái chí. Hết cách hai người tìm đến Teddy nhờ giúp đỡ, và tình cờ phát hiện ra vợ của Teddy chính là cô nàng kia. Lúc chạy ra thì gặp được Nấm Rơm đang quay phim ở đó. Ba người lên kế hoạch giải cứu Teddy. Ở nhà anh lúc này cũng đang tổ chức tiệc lớn, cặp tình nhân cũng đã lên kế hoạch ám sát Teddy chu toàn. Ba chàng vừa kịp cưỡi xe chó lao đến, nhưng đen đủi lại đâm thẳng vào người quản gia. Vì thế mà đã gây sự chú ý, do không có vé nên bị tống cổ ra ngoài. Đúng lúc bên trong đang chờ người làm bong bóng, họ nhanh chóng cải trang và thuận lợi bước vào. Đầu sắt tốt bụng tặng một cô bé trùm bóng, kết quả cô bé bị kéo bay lên trời. Đây là lần đầu họ được tham gia buổi tiệc lớn, lại thêm cái tính hậu đậu bẩm sinh, nên đi đến đâu là gây rối ở đó, làm cho bữa tiệc trở nên náo loạn tanh bành. Lúc này mọi người phát hiện ra cô bé bị treo lơ lửng thì vô cùng sợ hãi. Thấy tóc xoăn cầm súng, Nấm Rơm vội vàng cản lại, nhưng không may cướp cò làm cô bé rơi trúng vào chiếc bánh kem. Mắc cùng đám bảo vệ đang hầm hầm tới vây bắt, làm ba anh phải bỏ chạy vào bên trong. May mắn thế nào lại tìm đúng phòng Teddy đang ngủ. Một giây sau cặp tình nhân cũng chạy tới nơi, ba chàng công khai vạch mặt âm mưu của bọn họ. Nhưng đây mới là bất ngờ lớn nhất, bố nuôi của Teddy cầm súng xông vào, thì ra đây mới là chủ mưu của vụ này. Ông cùng vợ Teddy vốn là một cặp, chỉ khi anh chết ông mới được ôm trọn cả gia tài. Dự tính của chúng là đưa tất cả tới một nơi vắng vẻ, để ra tay sát hại Teddy và ba người. Nhưng đang đi thì con chuột của đầu sắt chui vào giữa cặp phổi của cô nàng, làm chiếc xe mất lái đâm thẳng xuống sông. Đang nguy cấp mà đầu sắt lại xì hơi thả khí, khiến ô tô thành bình khí ga có thể nổ bất cứ lúc nào. Nấm Rơm nhanh trí dùng diêm làm chiếc xe phát nổ, nhờ thế mà tất cả thoát ra bơi vào bờ. Rất nhanh cảnh sát cũng đến nơi xích cổ kẻ chủ mưu. Teddy muốn trả ơn nên đề nghị giúp ba người một việc. Nhưng khi nghe đến số tiền 830.000 cứu tu viện thì anh bất ngờ quay xe, vì anh trách các sơ để mình phải sống với người bố nuôi độc ác. 2 tháng sau ba chàng trở về tu viện, họ thấy buồn vì thư viện đã bị đóng cửa rồi. Bất ngờ một tiếng động bên cạnh làm ba chàng chú ý, khi bò sang lại thấy lũ trẻ và các sơ đang sung sướng vô cùng. Thì ra đã có người tài trợ xây một tu viện mới, còn có cả sân gôn và bể bơi cho đám trẻ hoạt động. Thấy ba chàng về các sơ vui mừng chào đón, nhưng họ lại xấu hổ vì không kiếm được tiền.
Không ngờ đạo diễn lại nói rằng tiền này là của các anh mới có, chỉ cần ký vào đây sẽ kiếm được hơn thế rất nhiều. Và thế là ba chàng đồng ý ký tên chính thức trở thành diễn viên chuyên nghiệp. Bộ phim kết thúc. Cảm ơn các bạn đã xem phim. Nếu thấy hay hãy cho mình xin một like, một lượt đăng ký kênh để mình có động lực làm video phim tiếp theo nhé.